Ow. 有人。See, it's all right. It's all good. Ella va bien. Hey, Kelly. Kelly. Absurd behavior. Mr. Chief, face the camera. Ow, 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 ow. Ow. Is my hair wet? A little bit, but not wet at all. So I'm gonna show you guys what it looks like when it's wet. This is my hair wet. You're stressing him out. I know. Come down so he'll say. Oh Lord! Bigger. That was weak. Give me a good one. Good job. Aww, you're so cute. You're mine. Huh? Go wee. 是不是？不吃啊？不吃走。哎妈，真香。嗯。我操。Ow, ow, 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 ow. Ow, ow.
Bạn mình chắc nó bị điên rồi đó mọi người. Nó vừa mới bỏ ra 90 củ để múc thêm cái bé mèo này về. Mặc dù nhà nó đã có hơn 40 bé rồi. Lý do nó đưa ra cực kỳ đơn giản và thuyết phục. Màu này chưa có, mua. Hay ha, mua mèo mà như mua son môi á. Màu này chưa có, mua đồ. Mà cái chuyện ngang ngược hơn ở đây này, thì thông thường một bé mèo á là phải 2 đến 3 tháng á người ta mới cho đón về. Nó làm sao mà nó đôn quá đôn vừa. Vậy là bé mèo mới có 1 tháng nó đón về, nó chăm tới bây giờ luôn á mọi người. Chắc là nhiều bạn sẽ thắc mắc sao mèo mắc vậy mà cũng mua, có bị điên không mà mua. Không mọi người, nó còn điên hơn á. Nó nhập một bé mèo ở Nga về còn hơn 300 củ cơ. Bé này kiểu chưa là gì ấy. Thôi thì bạn mình nó nhiều mèo á thì mình qua mình ké. Mà biết đâu sau này á nhiều quá rồi không chăm hết thì use the time warp scan filter and see if your dog or cat can sit as still as Bentley can. I don't think you're gonna beat. Sáng có siêu năng lực, nghe có vẻ vô lý nhưng mà rất là thuyết phục. Siêu năng lực của Sáng đó là cứ bộ đồ nào mà Sáng mặc là bà Vân Anh hết hàng. Bởi vì mọi người múc lia lịa tận dụng cái tài nguyên đấy, cho nên là hôm nay bà Vân Anh sẽ cho Sáng mặc những bộ đồ mới. Ô kìa Sáng ơi, mặc đồ mới vô xấu hổ quá. Sáng đéo lại lên chân, cài mãi không được cái nút. Béo quá rồi Sáng ơi. Bộ thứ nhất là màu xanh hy vọng. Bà Vân Anh hy vọng là Sáng có thể bớt béo, chứ Sáng cứ béo như thế này bà Vân Anh tốn lúa ấp size quần áo quá. Bộ thứ hai là màu hồng đầy mạnh mẽ và nam tính. Bộ này mà mặc đi chọc chó thì hết sảy con bà Bảy. Ô kìa cái đuôi của Sáng. Bộ thứ ba là một màu vàng cớt. Ở bộ này thì Sáng sẽ hóa thân thành một chú ong chăm chỉ. Nhưng mà có gì đấy sai nhở. Chả có con ong nào mà vừa béo chân Ow, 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 ow. Ow, ow. No.